Từ điển Samdik xin chào các bạn. Cách đây 55 năm, vào ngày 16 tháng 3 năm 1968, tại khu vực thôn Mỹ Lai 4, Mỹ Khê 4, Bình Tây và Bình Đông của huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, nay là xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi. Theo lệnh của cấp trên, lực lượng đặc nhiệm Baker của quân đội Hoa Kỳ đã tiến hành một vụ thảm sát kinh hoàng, có thể coi là đen tối và ghê rợn nhất trong lịch sử quân đội Hoa Kỳ. 5 giờ 30 phút sáng ngày 16 tháng 3 năm 1968, cuộc hành quân được dọn đường bằng 30 phút câu pháo và trực thăng bắn rocket vào làng. Khoảng 7 giờ 30 phút, đại úy Ernest Medina và trung úy William Kelly chỉ huy một đại đội gồm 105 binh sĩ thuộc tiểu đoàn America được trực thăng đổ quân xuống xóm Thuận Yên và Trường An của thôn Tư Cung. Một tốp khác đổ binh lính xuống xóm Gò, thôn Cổ Lũy. Khi lính Mỹ tiến vào thôn, họ không gặp quân giải phóng. Chúng đã lùng sục từng nhà, bắt người dân ra khỏi hầm trú ẩn rồi bắn hoặc châm lửa đốt nhà để buộc người dân chạy ra khỏi hầm. Khi họ vừa chạy ra khỏi cửa nhà thì những họng súng đã chờ sẵn, chỉ cách họ vài mét khạc lửa. Cũng có khi lính Mỹ thi nhau ném lựu đạn vào trong hầm, nơi những người dân vô tội còn đang chưa hết run rẩy sau những tràng pháo lớn. Có trường hợp cả một gia đình đang ăn sáng thì lính Mỹ xộc vào bắn loạn xạ làm tất cả chết gục bên mâm cơm. Một số phụ nữ trẻ và bé gái thậm chí còn bị cưỡng hiếp. Đồng thời, chúng dồn người dân thành những nhóm nhỏ, nhiều người bị đẩy xuống mương ngoài làng và bị bắn chết. Lính Mỹ cũng đã đốt phá nhà cửa và sát hại bất cứ sinh vật nào sống như bò, lợn, gà mà họ gặp trên đường đi. Chỉ trong vòng 4 tiếng đồng hồ, Medina và các binh sĩ thuộc đại đội đã tàn sát 407 dân thường, bao gồm người già, phụ nữ, thiếu niên và trẻ sơ sinh vô tội. Cuộc thảm sát có thể sẽ còn dã man hơn nữa nếu phi công Hugh Thompson không phát hiện và đáp trực thăng chắn giữa lính Mỹ với các nạn nhân. Hugh Thompson ra lệnh cho phi hành đoàn bắn vào lính Mỹ nếu đội của Medina vẫn tiếp tục bắn vào thường dân. Tuy nhiên, ngay trong thời điểm đó, một đại đội lính Mỹ khác đã giết thêm 97 thường dân tại khu vực chỉ nằm cách đó 1,5 km. Những binh lính khi tham gia vụ thảm sát này đã được chỉ huy yêu cầu đốt sạch, phá sạch, giết sạch. Khi một người đặt câu hỏi, nếu không gặp Việt Cộng mà gặp toàn phụ nữ và trẻ em thì sao? Liền nhận được câu trả lời, bắn hết những gì còn động đậy, hãy giết sạch những gì còn sống. Chính một lính Mỹ đã kể lại, anh ta bắn vào một đứa bé với một khẩu súng AR-15 nhưng trượt. Anh ta tiến thêm khoảng 1 mét rồi lại bắn trượt. Cuối cùng, anh ta dí súng vào đầu đứa bé và cho nó ăn kẹo đồng. Thật man dợ vô cùng. Binh nhất Fernando Simpson kể lại, bản thân y không có cảm giác, không có cảm xúc, không gì hết. Đồng thời thừa nhận đã tự mình giết khoảng 25 người. Vậy là chỉ trong một buổi sáng ngày 16 tháng 3 năm 1968, lính Mỹ đã giết chết tổng cộng 504 thường dân. Tuyệt đại đa số nạn nhân trong vụ thảm sát này là phụ nữ, người già và trẻ em. Thiêu hủy hoàn toàn 247 ngôi nhà và giết hại tất cả các loại súc vật tại khu vực Mỹ Lai. Trong vụ thảm sát này, có rất nhiều câu chuyện và những tấm ảnh ghi lại cảnh thảm sát được chụp vào ngày này, mà nếu đưa vào video này thì nhiều người sẽ không dám tin rằng đó là sự thật, và chắc chắn sẽ bị ám ảnh, ghê sợ bởi sự giết người dã man của lính Mỹ đối với người dân Mỹ Lai. Toàn thôn Mỹ Lai hôm đó chỉ có khoảng 30 người sống sót, bao gồm một số người lên núi làm sớm, một số người may mắn nằm dưới đống xác người, và khoảng gần 20 người khác được phi công Hugh Thompson và phi hành đoàn cứu sống. Đây có phải là sự trả thù? Sau này, khi đặt lại những gì đã xảy ra, người ta nhận thấy dường như quân đội Hoa Kỳ đã cố tình trả thù tàn bạo vào dân thường Việt Nam. Thứ nhất, trước trận Xuân Mậu Thân năm 1968, Mỹ chưa gây ra bất kỳ một vụ thảm sát dân thường nào nổi tiếng. Tuy nhiên, sau Tết Mậu Thân, lính Mỹ đã tiến hành nhiều vụ thảm sát bằng vũ khí bộ binh, mà tiêu biểu nhất trong số đó là vụ thảm sát Mỹ Lai với 504 dân thường vô tội bị giết hại. Thứ hai, trước sự kiện Mậu Thân, phần lớn dân thường bị Mỹ giết hại trong chiến tranh chủ yếu bằng bom, pháo. Đây được xem là giết người mà bàn tay vẫn sạch sẽ, giết người mà không ai biết hoặc ít người biết, giết người mà không bị cắn rứt lương tâm, bởi suy cho cùng, bom pháo là khó tránh khỏi trong chiến tranh. Tuy nhiên, sau sự kiện Mậu Thân, Mỹ đã bắt đầu sử dụng vũ khí bộ binh để tàn sát dân thường. Đây là tội ác tàn bạo đến mức một số quân nhân Mỹ đã phản đối quyết liệt ngay tại hiện trường, cũng như đứng ra làm chứng trước tòa án xét xử tội phạm chiến tranh trong quân đội Hoa Kỳ sau này. Ngay buổi sáng diễn ra vụ thảm sát tại Mỹ Lai, có ít nhất một lính Mỹ là binh nhất Carter đã tự bắn vào chân, tự làm bị thương để phản đối và không phải tham gia sát hại dân thường. Một phi hành đoàn trực thăng do chuẩn úy Hugh Thompson đã đáp xuống, dọa bắn những lính Mỹ đang gây ra cuộc thảm sát để có thể cứu sống gần 20 người dân. Thứ ba, một số lính Mỹ tham gia vụ việc cho rằng họ chỉ tuân theo lệnh chỉ huy, làm nhiệm vụ của một quân nhân. Tuy nhiên,
Một số khác công khai thừa nhận tham gia cuộc thảm sát để trả thù cho bạn bè, đồng đội đã thiệt mạng. Như vậy động cơ trả thù là khá rõ ràng. Dù theo những gì phi công Thompson mô tả, sự kiện này là sát hại vô cớ và không cần thiết. Vụ thảm sát My Lai bị ém nhẹm bởi quân đội Hoa Kỳ. Các báo cáo gửi lên cấp trên về cuộc hành quân chỉ cho biết các binh sĩ đã tiêu diệt 128 Việt Cộng, trong khi quân đội Hoa Kỳ không có thương vong nào. Tướng Westmoreland còn khen rằng đơn vị Charlie đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ khi nhận được báo cáo này. Vụ thảm sát tiếp tục bị giấu kín trong suốt nhiều tháng sau đó. Khi những lời tố giác bắt đầu xuất hiện, một cuộc điều tra đã được mở ra. Tuy nhiên, người ta cho rằng đại đội Charlie đã giành thắng lợi lớn trong cuộc hành quân và việc đơn vị này giết lầm 22 dân thường Nam Việt Nam là điều khó tránh khỏi trong chiến trận. Các báo cáo gửi về Hoa Kỳ vẫn khẳng định quan hệ giữa quân đội Hoa Kỳ và người dân Nam Việt Nam vẫn vô cùng tuyệt vời. Tuy nhiên, tháng 11 năm 1969, nhà báo Ronald Heiberler đã công bố vụ việc bằng cách bán các bức ảnh chụp được về vụ thảm sát cho một số tờ báo Mỹ và châu Âu. Tờ The Blendiner số ra ngày 20 tháng 11 1969 đã đăng bức ảnh đầu tiên về cuộc thảm sát. Vụ việc nhanh chóng được điều tra và đưa ra ánh sáng. Sau đó, quân đội Hoa Kỳ và chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đã ra kết luận đơn vị Charlie đã giết nhầm hơn 347 dân thường. Tuy nhiên, chỉ có duy nhất một mình Trung úy Kelly bị kết án chung thân, nhưng trên thực tế chỉ phải ở tù vài tháng và bị quản thúc tại gia khoảng 3 năm rồi được trả tự do. Một luật sư Mỹ cho rằng kết quả xử đối với các binh lính Mỹ đã tham gia vụ thảm sát My Lai là sự thất bại của nền tư pháp Hoa Kỳ. Phải tới tận ngày 19 tháng 8 năm 2009, William Kelly, trung úy chỉ huy trung đội tiến hành vụ thảm sát, mới lần đầu tiên công khai lên tiếng xin lỗi các nạn nhân. Tin về vụ thảm sát vỡ lở đã gây chia rẽ sâu sắc trong xã hội Mỹ. Người dân mất niềm tin vào những lời hứa của Tổng thống và hoài nghi về chính những lý tưởng nhân đạo, tự do mà chính quyền tuyên truyền. Phong trào biểu tình phản chiến phát triển mạnh mẽ. Nhiều người dân công khai phát biểu trên báo chí, bày tỏ sự ghê rợn của mình với hành động tàn sát vô nhân đạo của lính Mỹ. Có người còn nói rằng, đáng lẽ con của tôi phải quay súng bắn chết viên chỉ huy đã ra lệnh cho nó bắn chết dân thường. Sự thật về thảm sát My Lai thổi bùng phong trào phản đối chiến tranh Việt Nam trên khắp thế giới. Các tài liệu tại Thư viện Tổng thống Nixon cho thấy thái độ của chính quyền Nixon khi tin tức về vụ thảm sát bị bại lộ. Sau khi nghiên cứu tài liệu từ cuộc họp của Tổng thống với Chánh văn phòng Nhà Trắng, khi đó là Haldeman, nhiều sử gia kết luận Nixon chính là kẻ đứng sau nỗ lực phá hoại các phiên tòa xét xử vụ thảm sát tại My Lai. Văn bản do Haldeman viết vội vàng vào ngày 1 tháng 12 1969 cho thấy cuộc họp giữa ông ta với Tổng thống Nixon được ghi lại với tiêu đề lực lượng đặc nhiệm My Lai. Haldeman đã viết những từ như thủ đoạn bẩn thỉu, hạ uy tín của nhân chứng. Ken Hughes, một chuyên gia nghiên cứu thuộc trung tâm Miller của Đại học Virginia, nhận định những bút tích của Haldeman là bằng chứng cho thấy Nixon đã can thiệp vào quá trình truy tố tội ác chiến tranh. CBS News đánh giá vụ thảm sát là một chương đáng xấu hổ trong lịch sử quân sự Hoa Kỳ. Phi công Hugh Thompson, người ngăn cản vụ thảm sát My Lai. Phi công trực thăng Hugh Thompson, khi đó 24 tuổi, thuộc phi đội thám không, khi bay qua My Lai đã tận mắt chứng kiến hàng trăm người dân chết hoặc hấp hối. Anh và phi đội nhìn thấy một phụ nữ không vũ trang đang rũ xuống, bị đá vào người rồi bị bắn. Tổ lái đã liên lạc bằng radio để tìm kiếm sự trợ giúp cho những người bị thương. Sau đó, chiếc trực thăng hạ cánh bên một con mương, nơi có đầy những thi thể và có cả những người bị thương. Thompson yêu cầu một người lính ở đó giúp đỡ những người còn sống. Tiếp đó, họ thấy một nhóm thường dân Việt Nam, chỉ toàn trẻ con, phụ nữ và ông già, trong một căn hầm mà lính Mỹ đang tiến đến. Thompson hạ cánh và tuyên bố nếu toán lính bắn vào dân, anh sẽ giúp họ thoát khỏi nơi này. Có chừng 12 đến 16 người trong hầm được đưa lên trực thăng thoát khỏi vụ thảm sát. Thompson nói về các nạn nhân: tôi không thể quay lưng lại với họ. Khi trở về sở chỉ huy, Thompson cũng giận dữ nói với các chỉ huy những gì ông chứng kiến. Họ đã ra lệnh cho binh lính tại khu vực My Lai ngừng bắn giết dân thường. Tuy nhiên, ông Thompson bị đồng đội xa lánh trong nhiều năm và nhiều lần bị đe dọa tính mạng. Thậm chí ông còn bị một nghị sĩ mắng là người Mỹ duy nhất phải trừng phạt vì vụ thảm sát My Lai. Nỗi ám ảnh My Lai đeo bám Thompson suốt nhiều năm sau khi giải ngũ. Nó khiến ông buộc phải đấu tranh để phơi bày sự thật đẫm máu. Năm 2004,
Thôn Sơn nói với đài CBS: "Tôi nhận được nhiều cuộc gọi dọa giết. Chúng nhâm xác động vật vào nhà tôi. Những con vật chết không toàn thây nằm trên cửa nhà vào mỗi buổi sáng." Trong những năm 1980 của thế kỷ trước, giáo sư đường đại học Clement David Egan khi xem một bộ phim tài liệu đã phát hiện ra việc này và phát động một chiến dịch thu thập chữ ký ủng hộ cho hành động cao đẹp của Thompson. Giáo sư đã thuyết phục mọi người, bao gồm cả cựu ngoại trưởng Dean Rusk, để vận động chính phủ Hoa Kỳ vinh danh tổ lái máy bay lên thẳng của Thompson. Phi công Thompson, trung úy Coburn, cùng nhà báo Michael Wallace đã kể câu chuyện về phi hành đoàn cứu nhiều người dân Việt Nam hôm đó trong video mang tên "Trở lại Mỹ Lai" được phát sóng lần đầu vào năm 1998. Cũng trong năm đó, quân đội Hoa Kỳ chính thức vinh danh Thompson, Coburn và tiểu đội trưởng Adriana. Hugh Thompson đã qua đời ở tuổi 62 do bị ung thư. Nỗi đau còn ám ảnh. Sau khi chiến tranh kết thúc, hàng chục nghìn binh sĩ Mỹ đã bị ám ảnh bởi cái gọi là hội chứng Việt Nam. Điều này còn trở nên nặng nề hơn đối với những binh lính từng tham gia cuộc thảm sát My Lai. Những con mương đầy xác chết, những hình ảnh phụ nữ, người già và trẻ em được công khai trên báo chí ám ảnh họ một cách dai dẳng. Binh nhất Fernando Simpson, người thừa nhận đã giết khoảng 25 người, đã mắc phải hội chứng rối loạn căng thẳng sau sang chấn. Năm 1977, con trai 10 tuổi của Simpson chết trong một vụ cướp cò súng. Vài năm sau, đến lượt con gái ông chết vì viêm màng não. Simpson sống như ngày tháng cuối đời trong ngôi nhà và khung cửa sổ luôn khép kín. Simpson cho rằng Chúa đang trừng phạt những tội ác do mình gây ra. Cựu binh này đã tự bắn vào đầu mình bằng một khẩu súng trường vào ngày 4 tháng 5 năm 1997, kết thúc cuộc đời ở tuổi 48. Sau này, có một số cựu binh Mỹ, những người không tham gia vụ thảm sát, vẫn thường xuyên đến My Lai tham dự lễ tưởng niệm 504 thường dân My Lai cùng những bông hồng, như một phần bù lại nỗi đau mà bản thân và những người đồng đội thuộc lực lượng quân đội Hoa Kỳ đã gây ra trong thời gian chiến tranh Việt Nam. Có rất ít trong số những người đã trực tiếp xả đạn hôm ấy đủ can đảm để quay trở lại Việt Nam. Vụ thảm sát đã trôi qua 55 năm. Những nhân chứng năm xưa từ cả hai phía đã dần khuất bóng. Tuy nhiên, những hình ảnh ghê rợn về sự kiện sáng 16 tháng 3 năm 1968 thì vẫn luôn còn mãi. Nhưng không ai trong số những người liên quan hoặc biết đến thảm sát My Lai cho phép mình được lãng quên sự kiện này. Những ngày tháng 3, trước đài tưởng niệm những nạn nhân của cuộc thảm sát vẫn là những đoàn người, là nhang khói, là hoa sen và cả những tiếng khóc của những người từ xa tới khi nghĩ về nỗi đau dân tộc mình đã phải gánh chịu. My Lai vẫn luôn ở đó trong dòng chảy lịch sử, nhắc nhở tất cả chúng ta hãy trân quý giá trị của hòa bình hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều người khác cùng xem nhé.